cắt ra bị tươi như này thì không thể nào sử dụng được. Đây là những cái bản dây mà khi mà mình cắt bằng tay này nó xòe ra như hoa và nó dần dần nó sẽ tưa ra rất là nhiều. Và bây giờ đưa lên cái máy này thì nếu mà để mà cắt mà bình thường mà mình hết tưa mình phải dùng lửa hoặc dùng cái gì đó để hui, đúng không ạ? Thì bây giờ mình sẽ đưa lên cái máy này mình cắt nhé. Và đây là khi mà bấm có thể sử dụng cắt này. Đấy. Thì cái sản phẩm ra không còn tưa này nhá, sản phẩm này ra rất là đều, rất là đẹp, rất là ok luôn. Đấy, nó không còn bị tưa đầu như lúc đầu nữa. Đấy, những cái sản phẩm ra rất là đều. Đấy, không còn bị tưa đầu nữa. Nó đã được đốt thông qua bởi dao nhiệt này.